anh chị nào quý vị. Vâng, kính thưa quý vị gần khách gần xa trân trọng và kính mến, và ngay giờ phút ở đây lại gia đình chúng ta, anh chị, gia đình chúng ta cùng con cùng cháu ông xin trân trọng kính mời em trở về với sân khấu cùng bố mẹ của mình. Vâng ạ, những người con, những người anh người chị cũng đã trở về với lại gia đình, trở về với ban tổ chức chương trình. Được ban tổ chức chương trình chúng tôi dành những vị trí ưu ái, vị trí tuyệt vời nhất trong buổi sáng trưa trong ngày hôm nay. Thì ngay giờ phút này đây, một lời chào thì cao hơn một cỗ đúng không ạ quý vị ơi. Cả đại gia đình anh chị Tiến Bánh cùng con cháu và đại gia đình mình sẽ cùng cúi đầu chào, cảm ơn sự hiện diện, sự góp mặt của toàn thể quý vị quan khách gần xa trân trọng và kính mến. 3, 2, 1, xin trân trọng và kính mời. Vâng, một tràng tay thật lớn nào quý vị ơi. Vâng ạ, cảm ơn những tràng pháo tay của quý vị rất là nhiều. Và ngay đầu phút ở đây thì những lời chào thì ban tổ chức chương trình chúng tôi cũng đã dành cho đại gia đình chúng ta rồi. Thì kính thưa toàn thể quý vị, các quý thân mến, trong nhân gian thường có câu tẩu trâu hỏi vợ làm nhà, trong ba việc ấy việc nào cũng to, và câu nói ấy vẫn còn nguyên giá trị cho đến ngày hôm nay. Cậu trâu có nghĩa là chọn cho mình một công việc ổn định để nuôi sống bản thân và gia đình, còn hỏi vợ là giây phút rất là nhiều năm về trước vợ chồng anh chị Tiến Bánh cũng đã được nắm tay người mình yêu đi đến hết cả cuộc đời, được sinh ra những đứa con ngoan trổ giỏi và lớn lên thành người có ích cho xã hội. Còn làm nhà là việc vô cùng quan trọng, và sau khi mỗi cặp vợ chồng kết hôn, họ bán mặt cho đất, bán lưng cho trời và tích góp từng đồng một để ngày hôm nay thì đại gia đình anh chị Tiến Bánh của chúng ta đã xây dựng được cho mình một ngôi nhà khang trang và rất là nhiều giá trị vật chất, về mặt vật chất cũng như là tinh thần. Thì ngay tổ phút ở đây cho phép anh em những người làm chương trình sẽ không phải để quý vị phải chờ đợi thêm một giây phút nào nữa, cho phép anh em những người làm chương trình MC Phượng Hồng cùng trung tâm tổ chức sự kiện nhà rạp Kim Thiên xin trì trọng tuyên bố buổi lễ tân gia Đại Cát khánh thành nhà mới cho đại gia đình anh chị Tiến Bánh xin chính thức được bắt đầu. Một tràng tay thật lớn nào quý vị ơi. Quý vị thân quý thân mến, vừa rồi là màn pháo sáng, màn pháo hoa rất tuyệt vời khánh thành trong buổi lễ tân gia Đại Cát mừng nhà mới ngày hôm nay. Dạ vâng, kính thưa cả thể cuối cùng và gì cho các bạn trẻ nam thanh niên thân mến, và ngày hôm nay để có được một ngôi nhà khang trang như này thế này thì đại gia đình anh chị Tiến Bánh cùng ông bà bánh trình của những người con người cháu trong gia đình không thể quên được những người thân trong gia đình và con lối sống trong làng ngoài xã, họ đã giúp về mặt vật chất cũng như là tinh thần, và đại gia đình anh chị cũng có thể quên được những bàn tay khéo léo của những người thợ xây và đã vượt tới viên gạch tảng đá sắt thép chăm nối với nhau tạo về thể thống nhất để có một ngôi nhà cho đại gia đình anh chị, để có những giây phút hạnh phúc bên người thân và gia đình. Và ngay giờ phút ở đây để cảm ơn đến toàn thể quý vị khách quý thân mến, thì ngay giờ phút xin trân trọng kính mời đại diện của bên gia đình anh chị Tiến Bánh, ông bà Bánh Trình xin trân trọng kính mời anh Sâm Biển đã có đây với sân khấu tân gia của đại gia đình mình để có lời thay cho đại gia đình chúng ta. Xin trân trọng kính mời đến toàn thể quý vị vang lên một tràng vỗ tay thật lớn cho gia đình bác Sâm Biển. Một tràng vỗ tay thật lớn nào quý vị ơi. Vâng, xin chào kính mời bác Sâm Biển sẽ cùng trở về với sân khấu tân gia của hai em Tiến Bánh của mình, cùng con của cháu của mình để có lời dặn dò. Đây lời cảm ơn đến toàn thể quý vị quan khách gần xa đã không tiếp chút thời gian và Ngọc xin chào và kính mời. Thế khỏi sống phép bố mẹ ải em chú phụ chú con tính cả nhìn trái tính nói hỏi nóng có ba máu xin nước ở sống vốn ải pi ở ý sâu ô bánh cánh bà phụ mía đủ tàu đủ lá nó ải tiếng có ba có cỏ gắn rào xào phá có ba ở nhám trao khẩu làng bố mẹ ải em bản mương cỏ hạt bánh
tảng sau họ đeo có bao đấy cờ vừa vì mày mò tó nử mày đó tó khát cơ ba má xin nước cờ má khẩu đi pin đi nước cờ trắng tảng sau hơn dạo cơ ba má đây thì nước còn kheo hot sư hot trang nước cờ trắng hàng bánh âu ngồi âu ngay cứ má xài làng hứa nói đừng hở cơ ba má xin nước còn có mi sang cái đó các bạn đứa có hát củ hoặc ca mà thôi con mẹ ải em ơi ải nó mới có trôi sai tàn ai trôi ngỏi trôi ngẹt chẳng ông lán má dài ao sai má đớp chẳng là bên làng hân cơ ba má xin được chẳng là hân là phà mặn cơ ba đấy xin được chẳng là hân nha quản lý sau hân ngỏi mi lại hân sai mi lại hỏng có kheo hot sư hot trang hạt bánh má tảng sau hở mồm đeo cơ ba má ở là hát khửn má nón là con khửn má rú cơ ba đấy sang bên ní chứ cả trắng à điện cơ khẩu nói nưng lòng cáo đòn mới ải nó cũng co mẹ bản tử ná nữa xong hiên xám xá ải nó cũng ta ho hang các bà ở đỏ bàn phương cả hạt bánh tay bia bán càn nó tủ má cua sang bón nữa là phụ mía gửi ai sau các bà phụ mía này tiến đánh chứ nó có rất cảm ơn nó sang bón xuống khỏi có biết rằng hôm xưa vì cáo hơi mết phải đeo vì má hơn cho má xú má chứ nếu có so chúc hởพ่อแม่ải em cùng bản hàn khuống ải nó ông chú con đánh và ải nó ông tà bàn phương là hạt tanh ta bia bán càn má tủ má pua sang bón là gửi ai sao cơ ba là xuống khỏi so chúc hởพ่อแม่ải em ó bên đi pi má hảo hàn khăn mạnh biết sang đẩy đáng áo chờ món cơ ba này nữaพ่อแม่ải em chú phụ chú cô này nữa học càng tôi mơ gần tường vớiพ่อแม่พี่น้องơi vâng rất là tuyệt vời những lời cảm ơn của ông Sâm Biển ngày hôm nay cũng đã thay lời cho đại gia đình anh chị Tiến Bánh vâng ông cũng đã sẽ tiếp tục có lời thay hỏi là sao mi kiếm gì màพ่อแม่ải em ấy muôn tên muôn anh đó các bạn là thời gian đi có bên muôn có sút có túm các bạn có cho khắp cho tô các bạn là có bố bên tô é thế nên là tăng vai khắp vai khẽ khỏi cho khắp cho tô muôn các bạn là số hàn chỉ cònพ่อแม่ải em ơi thế nên là diện em trong xứ là không chỉ kín chỉ muôn mẹ đi cái pu mẹ hứ có rất cảm ơn nó các bạn nói có biển tô thì tôi mải có biển tô khác thôi có biển tô khác tô muôn rồi là không muôn ao cần muôn đầu có muôn xe thế là khỏi hết rồi so nhắc lâu hết rồi khót chàoพ่อแม่ải em không cá những trái tính hơi nồi nóng thế là ao cần năng vào 60 khắp xe ở xuống khỏi khắp tay có biển khắp thế nên là ao cần thế là ao lâu rồi đóng xe là giết môn là chú ấn ở xuống khỏi rất cảm ơn nướcพ่อแม่ải em này đó càng tôi mơ cáiพ่อแม่พี่น้องơi vâng xin cảm ơn ông Lâm Biển rất là nhiều vâng kính chúc ông sẽ có rất nhiều sức khỏe thành công trong cuộc sống vâng xin chân thành cảm ơn ông rất là nhiều vâng cảm ơn ông vâng xin chào kính mời ông sẽ trở về với những bản tiền danh dự của mình để cảm ơn đến quý vị quan khách gần xa trân trọng và kính mến trong buổi sáng trưa ngày hôm nay và ngay giờ phút ở đây với những lời cảm ơn của đại gia đình chúng tôi cũng đã dành cho quý vị rồi thì ngay giờ phút ở đây để đánh dấu cho ngay trong đài của mình sự thành công của gia đình anh chị Tiến Bánh thì ngay giờ phút ở đây với những món quà để mừng cho ngôi nhà mới của đại gia đình anh chị ông bà ngày hôm nay thì sẽ có những món quà rất là tuyệt vời đến từ các ông các bà các con các cháu anh chị của đại gia đình mình sẽ dành những bó hoa tươi thắm những bông hoa đồng tiền Polymer rất là giá trị ngày hôm nay vâng xin trân trọng kính mời về phía những món quà đầu tiên xin trân trọng kính mời gia đình ông Tươi Ớn xin trân trọng kính mời cháu Quỳnh xin trân trọng kính mời cháu Thúy Ngọc xin trân trọng kính mời em Quỳnh Chất sẽ cùng trở về với sân khấu Tân Gia tặng món quà tươi thắm nhất dành cho gia đình anh chị Tiến Bánh một tràng vỗ tay thật lớn cho những món quà này nào quý vị ơi.
đình chúng ta sẽ cảm ơn những món quà rất là tuyệt vời trong buổi sáng trưa ngày hôm nay. Xin được chào và kính mời vâng ạ, kính chúc là đại gia đình chúng ta sẽ có thật là nhiều sức khỏe. Vâng ạ, một lần nữa chúng tôi xin được thành cảm ơn. Dạ vâng, liên tục chuyển đến những món quà trong buổi sáng trưa trong ngày hôm nay. Xin được chọn kính. Vâng, ngay giờ phút ở đây liên tục đến những món quà rất là tuyệt vời với những món quà ngày hôm nay. Xin được chọn kính mời đại gia đình chúng ta sau khi đã nhận những món quà tôi có thể cảm ơn đến xin được chồng và kính mời. Ngày hôm nay rất là nhiều món quà rất là tuyệt vời, chắc cả đại gia đình chúng ta sẽ có rất là nhiều phần quà giá trị, những món quà vô cùng ý nghĩa ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn đến những món quà rất là nhiều. Vâng ạ, ngay từ phút đây liên tục đến từ những món quà. Xin trân trọng kính mời em Như Quỳnh, xin trân trọng kính mời em Tiên Đại, xin trân trọng kính mời gia đình bác Hoàn Huấn, xin trân trọng kính mời chú Phùng Ninh tiếp tục trở về với sân khấu Tân Gia, liên tục tặng những món quà ngày hôm nay. Xin trân trọng và kính mời. Kính mời. Vâng, rất là nhiều món quà ngày hôm nay chắc phải đứng trên sân khấu này rất là lâu, và ngày hôm nay chắc là tầm hơn 20 món quà để dành tặng cho đại gia đình chúng ta. Thì đại gia đình chúng ta có thể ôm những bó hoa tươi thắm ngày hôm nay với những nụ cười rạng rỡ ngày hôm nay rất là tuyệt vời. Một lần nữa xin trân trọng và kính mời. Vâng, có thể nhờ nhà nhiếp ảnh của chúng ta chụp lại một bức hình cho đại gia đình chúng ta. Vâng, với những món quà rất là tuyệt vời như thế này thì ai cũng muốn có sự thành công trong tương lai, trong cuộc sống, trong gia đình hạnh phúc, đúng không ạ quý vị ơi? Thuận vợ thuận chồng thì tát biển đông mấy can. Và ngày hôm nay đây là những món quà minh chứng cho thành quả lao động của đại gia đình anh chị Tiến Bánh, ông bà Bánh Trình. Vâng ạ, rất là tuyệt vời. Xin cảm ơn những món quà rất là tuyệt vời. Vâng ạ, liên tục đến từ những món quà ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời gia đình cháu Anh Nghiêm, xin trân trọng kính mời gia đình chú Ngoan Thành, và xin trân trọng kính mời gia đình cháu Đại Nội sẽ cùng trở về với sân khấu Tình Yêu, sân khấu của buổi lễ Tân Gia Đại Cát ngày hôm nay để tiếp tục tặng những món quà ngày hôm nay. Xin trân trọng và kính mời. Vâng ạ, tiếp nối những món quà ở đây xin trân trọng kính mời gia đình cháu Anh Nghiêm, gia đình cháu Văn Thành, gia đình cháu Đại Nội xin trân trọng và kính mời. Vâng ạ, thay lời cho đại gia đình anh chị Tiến Bánh, ông bà Bánh Trình. Vâng ạ, rất là tuyệt vời. Kính chúc cho những món quà từ những người thân của đại gia đình mình ngày hôm nay đã có những món quà rất là tuyệt vời. Vâng ạ, những bông hoa ngày hôm nay đã nở rộ trên sân khấu Tân Gia Đại Cát. Vâng ạ, ngay giờ phút ở đây xin kính chúc quý vị khách quý, đặc biệt là những người thân trong gia đình cùng toàn thể bà con cô dì chú bác gần xa trân trọng và kính mến. Kính chúc sẽ có thật là nhiều sức khỏe, thành công trong cuộc sống. Và ngày hôm nay những món quà thì đại gia đình chúng ta cũng đã được nhận rồi. Thì ngay giờ phút ở đây vâng ạ, để có những chén rượu nồng nàn với những chén rượu cảm ơn đến quý vị quan khách gần xa trân trọng và kính mến, thì xin trân trọng kính mời đại gia đình chúng ta sẽ tạm để bó hoa xuống sân khấu Tân Gia của mình đi và rót những chén rượu ngày hôm nay. Và ngày hôm nay rất là nhiều món quà mà đại gia đình chúng tôi phải nhờ đến bác Sâm Biển nên để nhận cùng. Vâng ạ, rất là nhiều món quà ngày hôm nay, chắc là giá trị ngày hôm nay chắc là lên đến chắc là tầm 100-200 triệu gì đấy rồi quý vị ơi. Chắc là sau ngày hôm nay, sau khi đã lên khánh thành ngôi nhà mới rồi, chắc là đại gia đình anh chị Tiến Bánh sẽ tậu ô tô hoặc là tậu những phần quà, những
đồ gia dụng cho gia đình mình, rất là nhiều phần quà giá trị đúng không ạ? Ngay từ phút đến đây xin trân trọng kính mời con cháu trong gia đình của mình, xin trân trọng kính mời em Tiến sẽ rót những chén rượu để dành cho cha, cho mẹ, cho ông, cho bà của mình, để cảm ơn đến toàn thể quý vị quan khách gần xa trân trọng và kính mến. Và ngay từ phút đến đây trong quá trình đại gia đình chúng tôi đang rót những chén rượu để cảm ơn đến toàn thể quý vị quan khách gần xa trân trọng và kính mến, thì xin trân trọng kính mời đến toàn thể quý vị có thể rót những chén rượu tại những mâm tiệc mâm cơm sang trọng và lịch sử của mình, với những 6 chén rượu xinh xinh mà quý vị đã dành cho nhau, với quý vị khách quý một chén rượu nhỏ rồi thì hãy rót từ đây những cái chén rượu của mình ra. Và trong khi ban tổ chức chương trình chúng tôi đã mời đến quý vị quan khách gần xa trân trọng và kính mến, thì chúng ta sẽ cùng uống đoàn kết với đại gia đình chúng ta, để đại gia đình chúng ta sẽ có những kỷ niệm tuyệt vời nhất trong buổi sáng trưa ngày hôm nay. Bố mẹ biết không bạn phải khó ơi, chén lẩu của mình các bạn tổ chức các bạn tháng sớm có cả các mi ngày ai tiến bánh ấy mà bánh trình bên đi của những kiếm đẩy các phát động đó, còn những thiệt hít không khẩn hát mở làng quảng sân mini, còn những bên đi cần nhắc khẩn hát mở làng quảng thì khẩn hát và khi giàn tới bác bà bác pe khi giàn tới bác hầu bác hắn trên nước ở ý ai người đi cần nhắc biết chén đầu nồi nưng cáo mươi hoạt ải hoạt động bản tở đang nửa bản lắc măng chấm rút sống hẹn sám xá mấy hiển ba muôn đằng bản phải khó thâu khẩn hát mở làng quảng tay người tới ai bên đi mắc cả lại pi lại nòng mê tơ cỏ tác ải tới đêm tới người tới ý tới ai tới đủ tới lán hơn rào tới hơn không bên đi trên cờ tới tí sò cáo mây xuống ải xuống mềm nho chén lẩu khẩn hả bắn muôn toàn lắc áo chào cơ chiếc hở người hở ai hở ải hở em mi ngân mở làng quảng đeo rồi họ hưởng trước bắn pì chiều mi chưa chạy đâu bà mẹ biết đâu hết đâu trên nước tăng đồ tương là tăng ban tổ chức tăng ban ảo uẩn ba sườn co các bạn trên nước gần nhắc sò cả mây xuống bảy xuống ý xuống mai nhớ chén lẩu gần tôi là người ai đôn lán ai em là ngân trên trên này mà bảo đây bà mẹ biết đâu nữa cần nhớ cần chén lẩu đường tây tăng người ai ho mình đi mang cái lại pi lại đâu nữa mình đi hết cả má nó đủ rồi nhắc các bạn trên nước họ cần hô hơn là sừng nhớ nó đưa nó hào hẳn hở mắt này toàn trường mở này lại bét mở chiếc ở ba mẹ phía nào hao cờ mini cờ vấn này lắc áo chẳng có vì đi kiếm này phải lại ngân đâu xảy ngân xảy rào liêu nếu kiếm này ngân chiều phong cam nó xù mình ngân phá cứ nào hoa ra hoài tỷ văn tỷ hở ngân hang hở mấy ngân lại tựa đó ba mẹ phía nào nữa xung mai phải cả bàn không xung mày xung ý trên hay trên na này hay lại na on lại ba trên này na on lại khâu trên nữa mấy ngân chiều ngân cam mà cờ xung mai không phải cả phải hay cờ kiếm này ngân lại cam thôi xung mai phải cả cờ nhắc là xung mai bảo phải cả lại chủ lại sao xung hải xung em xung hải xung phải cả lại ngân thôi nhưng mà chủ màn sao tao nữa ba mẹ phía nào nữa lại lắm quá ba mẹ phía nào phải còn bỏ mấy thật trời ơi cùng chuẩn bị nào bỏ mẹ phía nào không ơi 1 2 3 giờ hào hán đó bỏ mẹ phía nào nữa. Vâng, xin mời hai bên gia đình chúng ta hãy chạm những ly rượu nhau để xin chào và kính mời. Xin cảm ơn những chén rượu rất là tuyệt vời vừa rồi từ đây gia đình chúng ta cũng đã dành cho toàn thể cuối cùng và còn gì cho bác và trẻ nam thanh nữ thân mến. Vừa rồi thì đường điện của nhà văn hóa có một chút trục trặc thì mong quý vị có thể bỏ qua cho. Vâng và ngay lập tức thì âm thanh ánh sáng đèn đàn kim thiên với đêm hành trình tôi thì đường điện của nhà văn hóa của chúng ta đôi lúc thì cũng sẽ có những trục trặc đúng không ạ quý vị ơi. Và ngay từ phút ở đây xin chân thành cảm ơn sự hiện diện sự có mặt của toàn thể quý vị và kính chúc đại gia đình chúng ta có rất là nhiều sức khỏe. Năm nay sơn nhà thì cuối năm sẽ tàu ô tô. Vâng ạ, kính chúc cho đại gia đình chúng ta sẽ có thật là nhiều sức khỏe, thành công trong cuộc sống. Một lần nữa chúng tôi xin chúc mừng gia đình. Vâng, ngay từ phút ở đây xin mời đại gia đình chúng ta sẽ cầm những bó hoa tươi thắm rất là giá trị ngày hôm nay trở về với quý vị quan khách gần xa trân trọng và kính mến. Một lần nữa xin trân trọng và kính mời ạ.